Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh của mình là Cherry đây. Các bạn ơi, các bạn hôm nay mình sẽ không có quay mặt của mình mà mình sẽ quay ở dưới đây thôi cho các bạn nhìn thấy Sam là được nha. Hôm nay mình sẽ cho shaving cream vào Sam thử. Ở đây mình có rất là nhiều Sam và mình sẽ cho các bạn xem những cái Sam mình đã trộn với shaving cream. Thế cái Sam kia mình cũng trộn với shaving cream kem gạo râu, nhưng mà cái serum này là nó nhiều hơn. Các bạn ơi, cái phần ở góc bên này nè, nó bị sao á, chờ một tí nha. Go off understand I wasn't no clear. Mình chả biết nó bị sao nhưng các bạn nhìn tạm nha. Đây là cái Sam sau khi mà mình đã trộn với lại, nó rất là trắng. Shaving cream nó rất là trắng, mình nhớ nó dính hơn đó các bạn ơi. Mình làm rất là nhiều, mình lấy cái Sam khổng lồ của mình đó đây. Mình còn bỏ trong chai là một ít, thật không phải một ít mà không có là nhiều. Bây giờ mình sẽ chọn shaving cream. Đây là cái shaving cream hồi nãy mình pha rồi nè. Đó, mình sẽ pha tiếp. Mình pha ít thôi, mình chỉ cần ít là mình làm thử cho các bạn coi. Chúng ta sẽ đấm đều lên. Các bạn thấy nó rất là đặc luôn, cái shaving cream của mình rất là đặc nha các bạn. Đây nè các bạn ơi, rất là đặc luôn, cho nên là như vậy. Đây các bạn thấy nó đặc chưa, đặc như kiểu kem á các bạn, cho nên mình phải cho thêm cái này đó. Mình nói là cái này á, bình thường là mình đã cho nước vô rồi chứ không nó đặc như thế này nè, chứ không phải nó đặc như thế này nè. Đó, nó đặc hơn mình tưởng tượng luôn á. Mà con sao dính ba tay này quá. Thật sự cái shaving cream này thơm mùi bạc hà các bạn ơi. Chờ mình một tí nha. Ok, đây là cái Sam. Mình sẽ trộn. Mình sẽ giữ lại một ít để mình so sánh lúc đầu và lúc sau khi shaving cream được nha. Nó hơi tối một tí. Mình cho hơi nhiều rồi các bạn ơi, cho quá nhiều nó sẽ bị lỏng đó các bạn, lỏng Sam. Wow, không dính tay nha. Wow, các bạn có thể biết mình đang ở đâu không? Mình đang ở đằng sau máy quay, các bạn có muốn nhìn mình không? Hello, các bạn có nhìn thấy mình không? Ok, mình chả biết nữa. Ok các bạn, hồi nãy mình đùa thôi chứ không có gì đâu ha. Bây giờ mình sẽ trộn lên. Wow, shaving cream rất là dẻo luôn. Cái Sam này nó hơi nhưng sau khi trộn xong shaving cream còn nó lại bị dính hơn, nhưng nó xốp hơn rất là nhiều các bạn ơi. Mình sẽ cho gồm vô cho các bạn nghe thấy tiếng nha, tiếng của nó. Đây các bạn, mình sẽ lấy cái Sam, cục Sam hồi nãy to như thế này. Cái cục Sam mà mình đã trộn với lại shaving cream rồi. Fluffy chưa? Các bạn có thể nghe cái tiếng nó rất là to mà không có ghép nhạc cho nên nó rất là to. Rất là fluffy và nhìn màu của nó cũng rất là đẹp các bạn ơi. Nè.
thích cái màu này, giống như là màu hồng Barbie vậy. Ok, oops, sorry các bạn nha, hồi nãy mấy quả nó bị đổ. Ok, thì hồi nãy mấy quả nó bị đổ à. Mình xin lỗi các bạn nha. Thì yes, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng xem nào. Đây là cái phần thừa đó các bạn, bị thừa. Cái phần kem cà rô bị thừa. Oh my gosh. Bây giờ mình sẽ so sánh hai cái sao sau khi tạo cho kem cà rô xong trước khi tạo kem cà rô nhé. Thật ra là bên đây là cái Sam đã tạo kem cà rô rồi, nhưng nó ít, các bạn, ít kem cà rô. Còn cái hồi nãy này, đó, cái hồi nãy mình cho thêm rất là nhiều kem cà rô thì nó như thế này. Đó. Bây giờ mình sẽ trộn hai cái vô với nhau. Hai cái màu khác hẳn nhau nha các bạn, chứ không phải giống đâu. Đó, các bạn có thể thấy cái ở đây là cái màu trước khi là còn cái trắng nè, còn Barbie này nè là cái màu sau khi nè, trước khi là sau khi. Mình thấy màu nào đẹp hơn? Mình thì thích cả hai màu. Và nếu các bạn thích video này thì đừng nhớ cho mình một like, share và subscribe cho mình. Đừng quên bấm nút đăng ký và chia sẻ với bạn bè nữa nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye bye.